Mọi người biết không, trước đây khi mình còn đi học ấy thì mình vẫn nghĩ rằng mình có nhiều thời gian nên không hề cố gắng hết sức để học hỏi và phát triển bản thân. Đến bây giờ, khi mình đang bận rộn giữa công việc và gia đình thì mình mới thấy nếu cứ hời hợt với kế hoạch của mình thì nó sẽ chỉ được viết trên giấy từ năm này qua năm khác mà thôi. Nên để làm việc được hiệu quả thì mình phải bắt đầu tạo ra những thói quen tốt hàng ngày. Xin chào, mình là Uyên. Trong video này, mình sẽ chia sẻ với mọi người một tuần làm việc hiệu quả của mình nhé. Một trong những mục tiêu năm nay của mình là nâng cao tay nghề vẽ. Tuy hiện tại thì mình vẫn đang có làm job, nhưng mà mình cảm thấy từ kiến thức lẫn kỹ năng vẽ của mình thì còn đang rất là yếu. Tương lai thì mình muốn trở thành một họa sĩ minh họa, có thể tự sáng tác và minh họa chuyện cho chính mình. Muốn điều đó được thực hiện thì trước tiên mình phải vẽ đẹp hơn. Mà muốn vẽ đẹp hơn, không có cách nào khác ngoài việc mình phải dành thật nhiều thời gian hơn để luyện tập. Mình tin là khi có nền tảng tốt rồi thì nó sẽ là bước đệm để mình có thể tiến xa hơn. Trong lúc làm việc thì mình đã nhận ra chụp ảnh và học vẽ cũng có rất là nhiều nét tương đồng. Ngoài sử dụng thành thạo công cụ thì cũng đều phải biết đến bố cục, màu sắc và ánh sáng. Nên học vẽ chính ra cũng hỗ trợ rất là nhiều cho công việc hiện tại của mình đấy chứ. Chụp ảnh thì giúp mình ghi lại thế giới xung quanh một cách nhanh chóng, còn vẽ thì giúp mình hiểu sâu hơn về những gì đang nhìn thấy. Khi kết hợp cả hai, mình không chỉ ghi nhận lại khoảnh khắc mà còn cảm nhận được từng lớp sắc độ, không gian và cả cảm xúc ở trong đấy nữa. Mình thì vẫn thường xuyên lên YouTube để học hỏi thêm kiến thức liên quan đến công việc, cố gắng đổi mới sáng tạo hơn để nâng cao chất lượng sản phẩm và nội dung của mình không bị nhàm chán. Việc học hỏi không ngừng là cách duy nhất để bản thân tiếp tục phát triển và tiến về phía trước. Trước đây thì mình có thói quen là lựa chọn làm những việc mình muốn trước để có cảm hứng ấy. Kiểu muốn làm điều này điều kia thì mình phải có hứng mới làm được ấy. Nhưng rồi mình thấy nó chỉ là một cách để mình đánh lừa bản thân, để trốn tránh công việc mình cần phải làm mà thôi. Giờ thì mình đã biết được là phải chọn việc cần làm trước rồi mới đến việc muốn làm. Khi việc quan trọng được làm xong thì đầu óc sẽ nhẹ nhàng, đến khi làm các việc khác thì cũng sẽ thoải mái hơn. Nghe thì đơn giản, nhưng để làm được vậy thì bản thân cũng cần phải có sự kỷ luật. Nhất là vào những hôm tâm trạng không tốt, rất dễ xao nhãng và muốn làm cái gì đó vui vui trước đã. Mỗi lần vượt qua được cái cảm giác muốn trì hoãn đó là mình thấy wow, mình thật mạnh mẽ vì đã chiến thắng được con quỷ lười biếng trong mình rồi. Thực sự thì không phải lúc nào mình cũng là người sống kỷ luật và khắt khe đâu. Mình cũng có lúc này lúc kia mà. Quan trọng là mình biết được mục tiêu phía trước của mình là gì, để bản thân không dễ dãi với những cái cớ quen thuộc. Mình học được rằng khi mình thật lòng với những gì mình đang làm thì sự chăm chỉ sẽ không còn là áp lực mà trở thành một phần tự nhiên trong nhịp sống hàng ngày.
Mình cũng biết rằng là để tập trung làm việc được hiệu quả và năng suất, sẽ có những lúc mình cảm thấy mệt mỏi cả về thể chất lẫn tinh thần. Ở thời điểm này thì mình sẽ dành một chút thời gian để nghỉ ngơi và thư giãn, nhân tiện điều chỉnh lại kế hoạch sao cho phù hợp hơn để bản thân không bị quá sức. Muốn hiệu quả thì phải cân bằng giữa làm việc và nghỉ ngơi chứ, đúng không? Vì tính chất công việc nên mình thường xuyên ở nhà và làm việc một mình. Nhiều lúc mình có cảm giác như là mình bị tách biệt xã hội ấy. Nên mình rất thích được đi ra ngoài, gặp gỡ và tán gẫu với bạn bè. Quán cà phê theo mô hình coworking space, không gian thì nhiều cây và thoáng đãng. Bọn mình thì ngồi ngoài trời nên cũng thoải mái bày bừa, nói chuyện mà không sợ làm phiền đến ai cả. Bình thường ở nhà làm việc với máy tính suốt rồi, nên khi được ra ngoài gặp gỡ bạn bè, được cầm bút vẽ không sợ deadline, không lo khách sửa, thì cũng giúp mình bớt stress hơn nhiều. Một điều mà mình cảm thấy rất là biết ơn trong quá trình học vẽ, đó là có những người bạn đồng hành. Thật vui khi mình có một nhóm bạn chung sở thích, thi thoảng lại tụ tập cùng nhau vẽ, chia sẻ những tip nhỏ, cùng nhau quan sát, góp ý và cổ vũ nhau tiến bộ từng chút một. Những buổi vẽ chung không chỉ giúp mình học hỏi thêm được nhiều điều mới, mà còn tiếp thêm năng lượng để mình không một cuộc giữa chừng. Thực sự là có nhiều lúc mình cảm thấy rất là chán, vì vẽ mãi mà chưa thấy đẹp. Mọi người không chỉ động viên suông mà còn chỉ cho mình chỗ nào được, chỗ nào cần phải cải thiện nữa. Nhờ vậy mà việc học vẽ với mình không còn đơn độc, mà trở thành một hành trình đầy thú vị. Xem bức tranh mình vẽ chú ong nè, xinh không? Mình ít khi sử dụng màu nước nên cầm cọ tô vẫn nhát tay lắm, vẫn phải dùng màu chì để tô đè lên. Nhìn thế này là biết mình cần phải đi luyện vẽ nhiều hơn rồi. Vào những ngày cuối tuần, mình đều dành thời gian bên gia đình và đưa con gái đi chơi. Cả tuần đi học trên lớp rồi nên con cũng rất thích được chơi ở ngoài trời. Mình thì cũng cố gắng nghĩ ra thật nhiều hoạt động để có thể chơi cùng với con. Được cái thì Xíu rất là thích vẽ. Các trò khác thì có thể nhanh chán, nhưng vẽ thì con có thể ngồi như thế này cả buổi chiều. Và thế là có những ngày bố được ngồi uống cà phê tán gẫu với bạn bè, còn hai mẹ con ngồi bên cạnh thỏa sức sáng tác với những cây bút màu. Nhìn khuôn mặt ngây thơ và những nét vẽ đầy tự do ấy, làm mình thấy cuộc sống cũng có lúc thật dịu dàng. Có thể con bé sẽ nhanh quên, nhưng mình sẽ ghi nhớ và trân trọng những khoảnh khắc đáng yêu này. Gần đây, mình bắt đầu học một ngôn ngữ mới, đó là tiếng Trung Quốc. Mình thích tiếng Trung, nhưng mà cũng đắn đo lắm mới dám bắt đầu, vì với mình tiếng Trung rất là khó. Trước khi học, mình cũng có tìm hiểu ở một vài group và gặp khá nhiều câu hỏi kiểu như: mình 25 tuổi giờ mới học tiếng Trung có được không ạ? Trời ơi, mình đọc xong rồi chỉ dám lặng lẽ đi ra, vì mình hơn 30 tuổi rồi mới bắt đầu học từ con số 0 đây này. Nhưng đúng là một người ở độ tuổi U40 như mình thì việc học nói chung
Đúng là không hề dễ dàng một tí nào. Nhưng đừng vì mọi người nói khó mà bạn sợ không dám bắt đầu nhé. Để thuận tiện nhất thì mình chỉ có thể sắp xếp học online vào buổi tối thôi. Mình học 3 buổi trên một tuần, mỗi buổi 1 tiếng 30 phút. Chắc là vừa học vừa làm nên trong đầu nhiều thứ phải quan tâm, khiến mình ghi nhớ kém hơn. Hoặc cũng có thể là mình đã có tuổi rồi. Mỗi khi cảm thấy nản lòng là mình lại tự nhắc bản thân rằng chậm mà chắc, chỉ cần mình vẫn tiếp tục. Duy trì thói quen học tập đều đặn cũng không phải là một việc dễ dàng đâu. Nhưng mình tin rằng mỗi cố gắng nhỏ ở hiện tại đều có ý nghĩa và dần dần sẽ tạo nên kết quả tốt trong tương lai. Song song với học tập và làm việc thì mình vẫn sẽ dành thời gian để chăm sóc cho bản thân và cho cả gia đình nhỏ của mình nữa. Có những hôm mình cảm thấy khá là mệt, nhưng chỉ cần cố gắng dọn dẹp lại nhà cửa một chút thôi là mình sẽ thấy tinh thần khá lên hẳn. Với mình thì giữ cho ngôi nhà luôn gọn gàng và sạch sẽ cũng là một cách để tâm trí được thư giãn và thảnh thơi hơn. Nhưng thật ra mình không phải lúc nào cũng làm được hết tất cả mọi thứ. Mình không thể làm tốt cùng lúc mọi vai trò và mình nghĩ điều đó là bình thường. Khi công việc bận rộn thì mình sẽ tạm lười một chút trong chuyện nhà cửa. Còn những ngày chỉ đủ thời gian để chăm lo cho con, cho gia đình thì mình lại cho phép bản thân tạm gác lại việc học hay công việc cá nhân lại một hôm. Không ai giống ai, vậy nên chúng ta hãy dựa vào cuộc sống hiện tại của mình để xây dựng một kế hoạch học tập và làm việc cho hợp lý. Cân bằng không phải là làm đều mọi thứ mỗi ngày, mà là biết chọn điều gì quan trọng nhất ở từng thời điểm và làm điều đó một cách trọn vẹn, không áp lực, không tự trách. Mình học được cách chấp nhận rằng không hoàn hảo cũng không sao, miễn là mình không ngừng cố gắng và sống tử tế mỗi ngày. Cuối cùng, đừng quên đối đãi và chăm sóc cho bản thân mình thật là tốt. Ngủ đủ giấc này, uống đủ nước, ăn đúng giờ và quan tâm đến cảm xúc của mình. Dù bạn đến đâu cũng đừng đánh rơi những điều nhỏ xíu nhưng quan trọng ấy, vì chính những điều này sẽ là thứ tiếp thêm năng lượng tích cực cho mình. Cảm ơn mọi người vì đã dành thời gian xem video của mình ngày hôm nay. Đừng quên ấn thích và theo dõi để ủng hộ mình ra nhiều video hơn trong thời gian tới nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye!